Saat ini kita berada di area wisata pegunungan Wulai, Taipei, melihat indahnya air terjun. Air terjun Wulai setinggi 80 meter mengalir turun dari puncak-puncak, garis air putihnya benar-benar alami. Di sini kita semua akan naik kereta gantung, menuju atas Gunung Wulai, dan melihat indahnya pemandangan dari atas ketinggian. Kereta gantung Wulai ini, melewati sungai Nanshi melalui jalan sumber air panas, adalah lemak menawan Wulai yang menjulang tinggi.
kita berada di distrik Wulai, Taiwan. Pemandangan jembatan Wulai terletak di atas sungai Nanxi. Distrik ini terletak di dekat perbatasan dengan Taipei dan terkenal dengan sumber air panasnya. Người đứng từ xa chờ em về, một người nuốt nước mắt từng đêm, từng làn tóc bờ môi em vẫn còn, chỉ có lòng người là đổi thay. Rồi ngày tháng nhẹ trôi nhạt nhòa, đoạn đường vắng còn ai với ta. Nhìn vào mắt của nhau chứa bao muộn sầu, anh nghĩ ta nên rời xa nhau. Thôi em hãy đi về nơi gấm hoa nụ lá, nơi cho em tấm thân đầy ngọc ngà. Ở nơi chốn khuê phòng cầu mong em không khóc, mong người thương cố em yêu thật lòng. Nơi cuối con đường ta sẽ đi về đâu, đôi câu thương nhớ nhau nay cũng phai màu. Nỗi đau cứ dây vò đời anh cô liêu mãi, hai ta có duyên nhưng chẳng nợ nhau. Sampai di sini dulu ya teman-teman. Semoga video ini bermanfaat dan menambah wawasan untuk kita semua. Jangan lupa like, komen, dan subscribe. Dukung terus channel saya. Sampai jumpa di video menarik berikutnya. Bye-bye.